1 hoặc 2 năm gần đây, vì chuyển đổi kinh tế, mọi người gặp chút khó khăn. Sau đó luôn có một số người nhảy ra ngoài. Hệ thống chính trị Mỹ làm thế nào để nâng cao, hôm nay sẽ mở ra cho mọi người. Nói về hệ thống chính trị của Mỹ. Trước khi nói về hệ thống chính trị Mỹ, trước tiên hãy kể một câu chuyện nhỏ. Nhiều năm trước tôi đến Sơn Tây công tác, mua một đĩa bánh bao ở quán ăn nhỏ ven đường. Tôi là người miền Nam, rất không quen dùng giấm làm gia vị để ăn bánh bao, cho nên tôi tìm ông chủ xin ít nước tương, bột ngọt, ớt, miễn cưỡng là một loại gia vị tôi quen thuộc. Gia vị này cố ý không thêm giấm. Sau khi bánh bao lên bàn, tôi cho bánh bao vào gia vị, sau đó cắn một miếng. Khoảnh khắc đó suýt làm má tôi chua hết. Rõ ràng gia vị của tôi không đặt nhầm. Tại sao bánh bao vẫn còn chua? Bởi vì trong bánh bao nhồi thêm giấm. Sau này tôi mới biết, ở Sơn Tây, lúc đó mặc định tất cả những ảnh hưởng đều phải thêm giấm. Vậy tôi rất khó hiểu vì người Sơn Tây rất thích ghen tuông. Hỏi người dân địa phương mới biết, bởi vì chất lượng nước ở nơi này, ở Sơn Tây rất cứng. Chỉ có thêm giấm mới có thể làm cho chất lượng nước mềm hơn để giảm tác hại cho cơ thể con người. Đây là nguồn gốc của một mặt nước đất nuôi một mặt người. Thói quen ăn uống là như vậy, xây dựng thể chất cũng vậy. Ở đây đơn giản, phổ biến khoa học một chút về xây dựng thể chất. Xây dựng thể chất là xây dựng quyền lực công cộng. Nguồn gốc của quyền công cộng là sự nhượng bộ của cá nhân. Vô hạn là một xã hội hoàn toàn tự do. Quyền công cộng là vô hạn, là xã hội nô lệ. Vậy quyền lợi công cộng và quyền lợi được phân phối như thế nào? Đó là ý chí phát triển của xã hội loài người, vấn đề cốt lõi của khám phá. Nói chung, vụ kiện của xã hội loài người chống lại nhà nước, quyền công cộng chủ yếu có mấy cái. Nhu cầu quốc phòng chống lại sự xâm lược của thế lực bên ngoài. Thuế dùng để nuôi sống chính phủ và thực hiện xã hội. Phân phối thứ cấp, điều chỉnh khoảng cách giàu nghèo. Dịch vụ công cộng, duy trì trật tự công cộng và ổn định xã hội. Mỹ là một đất nước may mắn. Môi trường chính trị của Mỹ không thể so sánh với các nước Á Âu. Môi trường chính trị quyết định thời kỳ đầu lập quốc của Mỹ không có kẻ thù bên ngoài. Tất nhiên, khi bắt đầu lập quốc, Mỹ và thực dân Anh và Canada đã chiến đấu một thời gian. Nhưng Mỹ chỉ dựa vào dân quân để đạt được độc lập. Sau khi độc lập, không một cường quốc nào quan tâm đến việc xâm lược nước Mỹ. Lục địa Mỹ có nhiều không gian phát triển, xung quanh không có sự hiện diện mạnh mẽ, hầu như không có nguy cơ bị xâm lược. Cho nên sau khi lập quốc, nhu cầu quốc phòng của Mỹ về cơ bản là không. Thuế và tài sản xã hội, nhu cầu điều chỉnh thứ cấp cũng rất thấp. Tại sao? Bởi vì dân số Mỹ là người nhập cư. Người nhập cư đều có tinh thần mạo hiểm, tất cả đều chuẩn bị đến lục địa Mỹ để mở cửa. Một nhóm người như vậy làm sao có thể có một chính phủ áp đặt một lượng lớn thuế để điều chỉnh khoảng cách giàu nghèo? Cuối cùng, nước Mỹ được thành lập vào thế kỷ 18. Ngay cả các dịch vụ công cộng được cung cấp bởi các cường quốc châu Âu cũng rất hiếm. Nhiều nhất cũng là duy trì sự ổn định của trật tự xã hội. Điều này cũng không tồn tại ở Mỹ. Bởi vì đối với người nhập cư, chỉ cần mình có súng là có thể bảo đảm quyền lợi của mình. Như vậy, 7788 kiểm kê xuống khi thành lập nước Mỹ là một tình huống như vậy. Người dân Mỹ đương nhiên không cần giấy chứng nhận, không cần một quyền lực công cộng mạnh mẽ. Vì vậy, chức năng của nhà nước phụ thuộc vào công dân tự tổ chức là đủ rồi. Nhưng hoàn toàn không thành lập chính phủ cũng không thích hợp. Bởi vì thế kỷ 18, cả thế giới là một xã hội rừng rậm. Người dân Mỹ cũng muốn có đất nước của riêng mình, đi ra ngoài đua ngựa, mở cửa thị trường toàn cầu. Trong trường hợp này, trong nội bộ cơ bản, không có quyền công, có lợi cho nhu cầu của chính phủ. Bên ngoài còn có yêu cầu tập thể đưa ra vòng vây đua ngựa. Mỹ đã xây dựng được hệ thống chính trị của riêng mình. Tóm tắt ngắn gọn, nước Mỹ lúc đầu lập quốc, người dân đối với đất nước tương đối rộng. Yêu cầu thống nhất là nội bộ, tốt nhất đừng làm gì cả. Bên ngoài bạn làm gì cũng được. Hệ thống chính trị Mỹ, sự phân chia quyền lực và cân bằng đặc biệt mạnh mẽ ngay từ đầu, hạn chế quyền lực nhà nước. Để đảm bảo quyền lực của chính phủ không thể mở rộng, không được xâm phạm lợi ích của người dân. Sau đó mới có sự phân chia quyền lực tương đối độc lập. Chính phủ chịu trách nhiệm thực hiện, Quốc hội chịu trách nhiệm lập pháp. Chính phủ đứng sau Quốc hội, ngoài ra còn có một tòa án để giám sát. Khi bất kỳ chi nhánh nào chạy không đúng cách, hai nhánh còn lại luôn có thể đặt nó chặn lại. Đây là biểu tượng của tự do dân chủ. Hệ thống chính trị phân quyền và cân bằng của Mỹ và lý do để giữ quyền lực trong lồng. Nhưng thế giới này luôn có hai mặt. Phân chia và cân bằng chắc chắn có thể ngăn chặn sự mở rộng của công quyền. Nhưng cũng có một cái giá là sự kém hiệu quả. Chính phủ không hành động. Logic cũng rất đơn giản. Quyền lực bị nhốt trong lồng, bạn có thể mong đợi gì ở nó? Vì vậy, chúng tôi thấy chính phủ Mỹ rất yếu trong việc xử lý khủng hoảng nội bộ. Dịch bệnh, ánh sao về cơ bản là tự do.
gặp hỏa hoạn, bão, các thảm họa thiên nhiên như động đất về cơ bản cũng là tự do. Đây vẫn là xử lý khủng hoảng. Phần còn lại của quản trị nội bộ đang sụp đổ. Sự đối lập thành thị nông thôn trong nước Mỹ mà chúng ta có thể nhìn thấy bằng mắt thường. Sự chia rẽ dân tộc đã đến mức không tương thích. Sự sắc bén của mâu thuẫn nội bộ vượt xa các nước châu Âu. Còn chính phủ Mỹ thì sao? Nhưng muốn làm gì về chuyện này? Chính quyền Biden chỉ có thể làm một số chính sách chính trị, ý tưởng để chiếu lệ. Mặc dù thất bại với nhiều lần, nhưng đối ngoại Mỹ lại hoàn toàn là hai chuyện khác nhau. Tổng thống Mỹ được mệnh danh là người quyền lực nhất thế giới. Không ai trong số những người quyền lực, không chỉ vì anh ấy là tổng thống của cường quốc số 1 toàn cầu. Quan trọng hơn là tổng thống Mỹ về cơ bản có thể làm bất cứ điều gì bạn muốn. Quyền lực về cơ bản là không giới hạn, không có lý do. Nền tảng của nước Mỹ chính là muốn lợi dụng sức mạnh quốc gia đi ra ngoài cướp lợi nhuận. Thiết kế hệ thống chính trị Mỹ tổng cộng, quyền thống nhất đối ngoại về cơ bản không có ràng buộc và kiểm tra và cân bằng. Vì vậy, Tổng thống Hoa Kỳ về cơ bản đang ở bên ngoài. Muốn đánh ai thì đánh, muốn sửa cái gì thì có thể sửa cái đó. Tiện lợi, hiến pháp Mỹ về cơ bản không có bất kỳ hạn chế nào đối với điều này. Đây là Mỹ không có bất kỳ áp lực quốc phòng nào, cần duy trì quân đội lớn nhất thế giới. Nói trắng ra, quân đội không phải vì sự an toàn của người dân Mỹ, mà là công cụ phục vụ quyền bá chủ của Mỹ. Điều này dành cho quân đội nhân dân của chúng ta có sự khác biệt cơ bản. Hiện nay Mỹ chế tạo hệ thống chính trị đối mặt với những vấn đề nghiêm trọng. Vấn đề gì? Vấn đề là người dân Mỹ bị thuyết phục quá mức. Gánh nặng thuế đỏ đạt hơn 30%. Gánh nặng thuế ánh sáng đỏ này nếu so sánh ngang hình như vấn đề không lớn. Các nước phát triển về cơ bản đều là trình độ này. Gánh nặng thuế ánh sáng đỏ của chúng tôi là khoảng hơn 20%. Nếu thu nhập từ việc bán đất của chính quyền địa phương cũng được tính là một loại thuế. Chúng tôi cũng là gánh nặng thuế tương đương với các nước phát triển. Nhưng có một điểm khác biệt quan trọng. Đó là ngoài gánh nặng thuế, các nước phát triển cơ bản là hưởng dịch vụ công cộng do chính phủ cung cấp, mà Mỹ không được. Đa số quyền lực công cộng ở Mỹ đều nằm trong lĩnh vực tư nhân. Chất lượng bệnh viện và trường học tư nhân có thể tương đương hoặc thậm chí vượt qua bệnh viện và trường học của các nước phát triển, nhưng chi phí đi kèm không thể chịu nổi. Điều này khiến người dân Mỹ không được hưởng dịch vụ công cộng chất lượng cao, lại phải chịu gánh nặng thuế nặng. Các dịch vụ công cộng mà người dân Trung Quốc có thể tận hưởng đều không có ở Mỹ. Điều này đương nhiên khiến người dân Mỹ chịu khổ. Cho nên, nước Mỹ hiện nay muốn cải thiện hoàn cảnh chính trị, cần phải đánh giá lại hệ thống chính trị nhằm phù hợp với lợi ích của người dân. Chúng ta hãy cùng chờ đợi và xem xét liệu họ có thể làm được điều này hay không. Về sự phân biệt và cân bằng hệ thống chính trị của Mỹ và việc hạn chế quyền lực nhà nước, điều này giúp bảo vệ quyền tự do của người dân và ngăn chặn sự lạm quyền. Tuy nhiên, nó cũng dẫn đến tình trạng kém hiệu quả và không hành động của chính phủ trong việc xử lý khủng hoảng nội bộ như dịch bệnh và thiên tai. Bên cạnh đó, mặc dù hệ thống này giúp duy trì quyền tự do, nhưng nó lại không đảm bảo được chất lượng dịch vụ công cộng mà người dân cần, dẫn đến nhiều khó khăn cho cuộc sống hàng ngày.